Alo alo, nghe thấy không anh em? Yo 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 yo, hello anh em, hi. Chào mừng em quay trở lại với live đặc biệt Genshin 4.3 về đàn rất nghiêm túc đây. Hello anh em. Các em buổi tối vui vẻ nhá. Không hả? À đúng rồi, trả lời là không, tức là đã ok rồi đấy. Mỗi khi trước cái live thế này mình luôn cảm thấy cái cảm giác lo lắng, nó kiểu nôn nao vãi anh em ạ. Mặc dù là rất là bình thường thôi nhưng mà nó luôn như thế anh ạ. Hy vọng là anh em sẽ để lại bình luận thật nhiều, thật xôm để cho cái live nó thành công nhá. Thật vui nhá anh em. Ok, cảm ơn anh em rất nhiều cái thời gian theo dõi cái live đặc biệt của mình nha. Trước khi vào live thì mình thấy như là lần này cảm giác kiểu là cái banner nó đang làm sao nhỉ? Nó đang bị rối loạn bởi những cái thông tin đồn ấy. Kiểu trước đó thì có một cái tin mà mình thấy khá là sốc, không biết đúng không, đó là kiểu không có chắc 4.3 không biết có ra đen hay không anh em ạ. Chúng ta cùng xem có xuất hiện không nhé. Nếu mà cái banner mà nó bị quay xe sốc như vậy thì mình nghĩ là khá là thú vị đấy anh ạ. Nghe mà thực sự là nhiều khi đấy là những cái tin mà có thể nó là tin kiểu giật gân anh ạ, chưa chắc được. Nhưng mà rõ ràng là nó làm cho anh em cảm thấy lung lay hơn đúng không? Mới đứng đây nhỉ? Raiden mà không có máy để cày. Đau khổ người không có máy. Mình thấy dạo này có nhiều cái app để chơi trên cloud lắm mà anh em. Mình thấy Genshin Cloud nó có nhiều ứng dụng lắm luôn ấy. Trong đấy thì mình không nghĩ là chắc là nó sẽ kiểu miễn phí nhiều đâu, nhưng mà có nhiều sự lựa chọn đấy. Chúc em buổi tối vui vẻ nhá. Ai tham á? Ai tham? Bạn Hoàng Anh hỏi là bao giờ anh hay tham rerun á hả? Mình nghĩ chắc cũng sẽ sớm thôi, lâu rồi mà. Tầm này mình nghĩ chắc nên có khoảng 3 banner thôi anh em. 3 banner thì nó nhanh hơn. Mình chỉnh cái quạt cái đã anh em, nóng quá. Ok, để cái quạt nó chạy tí. Tầm này mình nghĩ là bắt đầu nên có 3 banner trong một phiên bản rồi anh em à. Nhiều nhân vật quá rồi. Sao lại máy mình này thấy hơi lag ta? Thế giật sao ấy. Nguyên liệu đột phá cho Navia làm cái gì mình còn chưa biết nữa anh em ạ. Mà mấy hôm trước có cái tin về tin về cái gì nhỉ? Tối ưu ấy. Thì mình thấy nhiều anh em để lại bình luận làm cái gì nhỉ? Sao bây giờ không cho nhiều nhựa lên? Thì cá nhân mình ấy thì mình vẫn cho rằng là nhựa của Genshin ấy là nó đúng là nó vẫn thiếu đúng không? Đấy là trường hợp là tài khoản đang cần farm, đang có mục đích farm. Còn cá nhân mình nhá, hiện tại là mình không dùng hết nhựa trong game đâu, bây giờ mình toàn đi đánh boss linh tinh thôi. Tại sao mình không farm di vật? Tại vì farm di vật xong nó cứ đầy túi thôi anh em à. Mình lười lọc quá, bây giờ di vật của mình nó nhiều quá rồi. Chỉ cần farm một tí là lên 1.800 thôi, xong rồi áp thì không biết áp cho con gì. Thành ra là bây giờ cá nhân mình thì mình đang thừa nhựa. Cái tình huống này mình không nghĩ là nó sẽ diễn ra anh ạ. Nhưng mà nó có thật. Vào game giờ mình đã biết làm gì luôn. Mora bây giờ mình đã có khoảng 40 triệu và nó không tụt xuống từ lúc mình lên AR60 rồi. Đổi ra Mora nó cũng thừa 42 triệu đấy. Mình còn nhớ nhầm nó thành 42 triệu không phải 40 triệu kìa. Ảo thật đấy. Ảo thật đấy. Cho nên là khi mà mình thấy nhiều người để lại bình luận là cái vụ đòi thêm nhựa thì thực sự là mình không biết phải nói thế nào. Ui, nó lag đến mức mà mình không gọi được cái hoa luôn này. Phải. Mà lag thế. Em có thấy lag không? Lát nữa đừng lấy nhá. Đừng VNPT nó lại làm cái trò gì đó thì chết. Cảm thấy nó hơi bất ổn nào ấy nhỉ. Em cũng thế, nhựa để tràn. Thế thì cũng có nhiều trường hợp anh em giống mình ấy đúng không? Ảo thật đấy.
Nhưng mình không nói rằng là mình không nói rằng là Genshin hết cái để chơi nhá. Mình không nói thế. Đầy nhân vật mình đã up đâu. Đây. Đúng nhân vật để mình đã up đâu. Nếu mà up hết thì nó cũng sẽ tốn nhựa đấy, nhưng mà thực sự là mình đâu có muốn chơi nhân vật đấy, đâu có muốn up đâu. Ủa mình được cái thẻ của LịCH này. Dạo này lười xài nhựa vãi đạn đúng rồi. Nhìn đẹp phết này. Nhưng mà nó màu xanh, mình không thích màu xanh lắm, màu xanh trong Genshin nhiều quá. ACK còn đáng roll không hả? Để xem là cái banner của phiên bản 4.3 nó sẽ có những gương mặt nào đã, đúng không? Chúng ta phải biết được thông tin chính thức thì mới có thể trả lời được. Và đáng hay không thì nó còn tùy vào người chơi nữa, kiểu người thích hay không thích, người chơi hợp hay không hợp nữa. Mình dạo này cái La Hoàn 4.3 mình thấy nhiều người cầm ACK để đánh khổ sở quá. Có OB mới thừa thôi, đúng thật. Mình thấy lag lắm anh em, mình bật mở một cái mà lúc sau nó mới lô nguyên bản nó mới hiện ra này. Cho xin ít một ra hả? Cho được cho ngay. Anh em ạ, cho được cho luôn chứ lấy làm gì. Không cho được. Thế buồn đi. Thị trường biển sâu là nó bắt mình đi lặn biển nó mệt lắm. Khoảng 30 phút nữa mới có like anh em ạ. Khi nào update hả? Cái này nhiều mọi người đăng nhiều lắm rồi mà. Khoảng 20 mấy 20 đúng không anh em? Ồ mình vẫn còn một cái khiêu chiến kìa. Khiêu chiến là cái gì ấy? Đấy thật. Tính năng tặng đồ cho nhau thì vui à? Không có đâu. Có cái tính năng tặng đồ cho nhau với bị chửi kìa. Bạn ít Apple bạn ấy chia sẻ. Tính năng tặng đồ cho nhau gần nhất đó là khiêu chiến nhận dạng hình ảnh đấy. Chửi như chó luôn. Tại sao lại tạo ra cái sự kiện này? Đấy, có đây. Ủa cái này là cái chạy bộ hả anh em? Tôi tưởng là phải có cái dây nhợ đi chứ. Mới update Inazuma xong phải đi giải đố ngay anh hỏi. Có cái dây nhợ gì không? Hay là mình đã bỏ qua một cái chi tiết quan trọng gì đấy không? Co à? Thật. Bây giờ hỏi khi anh em đéo nhớ cơ. Update lâu quá rồi. Cái này lâu quá không chơi, cảm giác nó mới anh ạ. Mới thật sự luôn. Sao anh còn cái này hả? Để dành để đến hôm nay like đấy anh em. Tôi để dành đến 4.3 like đấy. Quá ảo. Hẳn dương cao cấp luôn. Ở Ma Canada. Có hả? Người. Các bạn là cái hồi chơi Inazuma này mình có 2 tài khoản. Mình làm ở bên kia rồi, bên này mình không làm nữa. Có kiểu vậy ấy. Mấy anh em thấy sao mà cái đảo này nó buồn thật sự luôn em. Vì cái màu tím ở đây nó trầm cảm vậy đấy. Mấy anh em đang vui quá nên dùng cái màu trầm cảm này cho nó cân bằng lại. Genshin hết chương Tê Vát, đợi phần 2 chắc trống vắng lắm. Cái trò Hóng Genshin Impact ấy, nó hết cái phần cũ sang phần mới thì lúc đấy em phải build lại nhân vật hả anh em? Có ai chơi không? Giải thích thông não nhanh hơn mình được không? Tức là lúc đấy chúng ta sẽ sang kiểu một cái game khác luôn à? Thế các nhân vật cũ chúng ta thì nó đi đâu? Chơi lại từ đầu luôn. Cũng hay. Coi như kiểu mày được truyền sinh anh em à? Đâu chỉ ra dạng mới chứ đâu mất hả? Tóm lại là sao? Chắc cho chuyển đồ với nhân vật à? Ủa mình tưởng nó ra rồi nó chưa ra. Trước thấy có like thông báo mà mình chỉ có lướt qua đấy, mình không để ý, mình không chơi game đấy, mình không biết thông tin chi tiết, mình chỉ nghe hơi nồi chó kiểu có cái đấy thôi. Thế bây giờ phải đi hỏi đây.
Giọng anh Đạt nghe cuốn vãi. Bạn Chính Nguyễn Thanh chia sẻ, cảm ơn bạn và cảm ơn anh em nhé. Thực ra đây không phải giọng thật mình đâu, giọng thật mình nghe chuối lắm anh em. Đây là mình dùng tool để cho nó chung cho mọi người có trải nghiệm tốt thôi chứ. Giọng mình nó dở khủng khiếp. Qua lục địa khác. Thấy được chọn nhân vật chính mới mà. Thì mình nghĩ kiểu nó sang vùng đất mới, cốt truyện mới chắc nó phải đổi luôn. Có khi phải đổi main luôn, ví dụ của Genshin chẳng hạn, bây giờ nó đổi thành main thành một cốt truyện khác. Hai anh em thì lữ hành cho Cúc. Mình thấy anh em chat nó đang hơi lạc đề rồi. Cốt truyện 4.4 vậy mà top 5. Ủa, mà cái vụ Genshin được top 5 ở chỗ nào đấy anh em? Mình không để ý lắm, nay mình có đưa tin thì mình chỉ có để ý đến vụ là Genshin không được giải trong cái Game Award. Sau đó thì nhà phát hành có tặng 800 nguyên thạch. Bởi vì năm ngoái cứ như đề cử là cũng được tặng, còn trúng giải thì thêm. Còn cái vụ được top 5 ở chỗ nào ấy? Không để ý lắm. Top 5 best going hả? Best on going hả? Trong cái đoạn đấy hả? Mình tưởng anh em nói đến vụ Player Void. Là vậy. Không sắp xếp theo top, đúng rồi, mình thấy có gì đó sai. Nói chung là chuyện đó mình nghĩ không quá quan trọng đâu. Mình chỉ thấy thì mình hỏi thôi, chứ thực sự quan trọng là anh em sẽ nhận được nguyên thạch và ánh sao. Nhiều người nói rằng là Honkai Star Rail được giải là kiểu gì dễ đoán, mình không nghĩ thế đâu. Những cái tựa game nằm trong cái mục best mobile game, best mobile game nó cũng khủng phết đấy, không phải rác đâu. Silobu chơi C0 chơi được không anh? Giờ vẫn còn hỏi câu này. Bạn SS Nguyễn WB, bạn đổi tên thành Silobu cho mình ngay. Mình đùa thôi. Silobu C0 chơi được nó là cái chuyện từ đâu rồi, giờ vẫn hỏi. Dám nghi ngờ sức mạnh của Silobu C0 à? Bạn hỏi đúng Silobu Bu rồi. Cái thùng container rồi là... Ôi, bạn Huỳnh Hải Nguyễn, bạn ấy hỏi về cái thùng container mà mình được Miyoyo tặng quà. Mình kể anh em nghe mình khổ ấy rồi. Hôm được tặng quà xong, lúc ấy mình quay video cho anh em xong thì ngay lúc đấy là buổi chiều là bọn trẻ con trong nhà nó thấy cái hộp chấn lột của mình luôn. Bây giờ nó đem nó đựng nào là mẹ mấy con gấu rồi mấy con thỏ đan rồi cái gì ấy, cái thùng ấy người ta để chứa waifu, mẹ mông vú các kiểu, bây giờ nó đem nó chứa thỏ với cả chứa chuột rồi đấy. Bây giờ vẫn đang để ở trong góc ấy. Tôi có được chơi cái đéo đâu. Ủa thật, đi chấn lột mà. Cơ bản là mình cũng không có mấy cái tượng đấy cả. Nhưng mà không buồn thôi, nhưng mà không đau xót lắm. Buồn của Đạt, đúng rồi. Buồn lắm anh em. Talk show dần trở lên biến chất hả? What? Anh bạn có cái thùng đẹp, bạn thử bị cướp xem có hỗn không? Nếu bạn chưa bị cướp bao giờ rồi. Một người bị cướp đồ như mình mới có thể hiểu được. Ủa sao mình đi một tí đã hết cái đảo này rồi nhỉ? Đảo là bé thế. Anh là nhân viên Miyoyo thiệt hả? Mình không biết cái từ nhân viên Miyoyo này ở đâu, nhưng mà nếu là content creator cho nhà phát hành thì nhiều lắm anh em. Ở mình những anh em like cũng có. Đúng, có cả mình trong đấy mà. Content creator cho nhà phát hành chính thức thì
lâu lâu còn được tặng nguyên thạch nữa. Cái đấy có từ lâu rồi. Thì cái hồi mình đã làm cái video về nhân viên Miyoyo thì có quyền hạn gì ấy, giải ảo anh em ấy. Cái video đấy chắc phải 1 năm 2 năm trước rồi anh em. Trên kênh của mình vẫn còn ấy. Chắc không có anh em nào đã từng xem video đấy chưa? 1 năm chắc không biết còn theo dõi không. Đúng rồi, làm sao mà biết được là khi nào cha nào rerun. Chỉ có thể đoán cùng với anh em, cùng lắm mà nghe thông tin dò dỉ giang hồ đó. Hồi đó em có xem là cảm ơn bạn Quý Dương nhá. Đó hiểu rồi đấy. Nhớ Genshin thờ mỗi ghê. Cái kiểu game mà kiểu mình chắc chắn ở đây 100% luôn, đó là anh em sẽ luôn có cái kiểu một cái tựa game mới ấy, mà anh em được trải nghiệm ấy, thì anh em sẽ luôn nhớ về cái thời gian đầu đấy. Wow, 50k khắc hoàng 89. Xin đội hình cho Ayato thật ơi, Zone Kuki C6 mà nó nổ sớm à. Ayato đội hình Ayato nhiều lắm rồi bạn. Hiện kiểu dễ chơi nhất, không não nhất thì bạn kẹp với cả team này đã nở rộ bá ngay lập tức. Còn không thì bây giờ thì bạn đi với cả Fuina ấy, làm team thuần thủy cũng hay. Nhưng mà mình đánh giá cao cái đội hình có hạt hơn. Còn lại thì bạn cũng có thể chơi với cả team kẹp với Bennett sang linh với cả Kazuha này, làm team dạng kiểu quốc dân ấy. 3 cái team đấy là mạnh lắm rồi. Còn những cái trường hợp tà đạo khác như kiểu build chơi chém e vô hạn thì tốt nhất là thôi bỏ đi. Mình đã thử rồi. Nó vui đấy nhưng mà hơi trầm cảm ấy. Bạn Yuki, chào bạn nhé. Chúc anh stream vui vẻ và xem lúc khác mình xem được không? Bây giờ thì kiểu mà mình xem xong rồi anh em sẽ kiểu lên UID các kiểu ấy, nhưng mà đây tôi bạn ấy gửi thì để mình thử copy xem nào. Mình không phải đang xem review UID nhé anh em. Bạn ấy gửi donate để mình xem. Dây Lan hả? Đúng, xem nhầm ấy. Dây Lan. Mình đoán này, một là có cung bệnh này. Đoán thế. Đó, cung bệnh 1. Con nói cung bệnh 1 thì cung bệnh 1 nạp tốt thì mình nghĩ là phần build máu nhiều lên. Kinh. Cái lông này kiểu cái lông đẻ ra cho Dây Lan xài luôn đúng không? 4 cái dòng của nó đều ăn hết. Bú đấm. Ghê đấy. Biết ngay mà, ly HP này. Quên đồng hồ HP này. Ui, quả ly thủy này cũng kinh ấy. Mình nhớ là mình lại chưa farm quả ly thủy nào này đâu. Kinh ấy. Dòng đẹp thế này mình nghĩ là chắc bạn farm cũng nhiều lắm này đúng không? Nạp vẫn cao nhỉ. Nạp vẫn 211 kìa. Có cung mệnh 1 thì nó có cái bảng gì nhỉ? Hiệu quả nạp của Dây Lan ấy, bạn có thể theo đó để tham khảo. Cung Tây Phong thảo nào. Mình tưởng chấn cơ. Rồi quả này đôn chấn nữa thì chuất luôn. Này canh có banner vũ khí đôn chấn. 5 dấu ấn luôn. Đúng rồi. Không thèm ghép luôn. Cái này chắc tốn khá là nhiều nhựa đấy. Ngon đó bạn. Gốc quả Tây Phong cũng được mà. Mình vẫn đánh giá cả Tây Phong ok. Ban đầu mình cũng xài Tây Phong ấy chứ. Và bây giờ mình vẫn đang xài đây này. Không, mình xài tiếng thở dài, nhưng mà trước đấy mình cứ xài Tây Phong cũng được. Nó lấy kinh vãi. Nói chung là bỏ cái thời gian công sức ra farm thì fake thế cũng được anh em. Ủa anh em roll Ayato nhiều thế à? Mình chưa check lại xem là Ayato bây giờ đang có bao nhiêu lượt view, lượt roll. Đồn thổi gì ghê vậy anh em? Đồn thổi gì ghê vậy?
LịCH khi nào rerun hả? Cảm ơn bạn Minh Hòa Lữ 10k nhá. Chúc anh em buổi tối vui vẻ nha. Bạn đã hỏi LịCH khi nào rerun thì cá nhân mình á thì mình đoán là có thể là sớm. Nhân vật ngon vậy mà. Bây giờ rerun LịCH là nhiều người roll lắm đấy. Thế bảo là Furia thì sẽ chạy lại ở 4.6 đúng không anh em? Theo kiểu giang hồ đoán rồi, theo những cái format của các cái bên trước ấy. Thì có thể là anh em sẽ thấy LịCH sớm hơn thì sao? Nhưng cái đấy không chắc chắn, nó không theo thứ tự mà, chỉ có thể là đoán thôi. Với cá nhân mình nghĩ là một nhân vật ngon như LịCH thì rerun sẽ doanh thu tốt. Nhưng mà khi ra lúc nào thì mình nghĩ họ cần phải cân nhắc nhiều yếu tố nữa. Đâu cứ phải là cứ ngon thì ra liên tục đâu đúng không? Nếu bạn Duy Khương nhá. Thôi đừng xem UID loãng stream. Đúng rồi, mình có xem đâu. Thực ra mình không hay xem đâu, bởi vì lần gần nhất mình nhớ mình xem UID thì mình mới bảo là bây giờ chuẩn bị xem UID nhá. Mình nói như thế ở trong cái live trước ấy. Thế là anh em spam lên khỏi giao lưu gì luôn. Nếu như là xem UID thì phải tạo riêng một cái ca để xem cơ. Còn ngẫu hứng thì đúng rồi, nãy giờ không lấy Furia chơi nhỉ? Team Furia chơi coi. Mãi không chết. Cảm ơn bạn Hu Tao nhá. Ngoài Hu Tao để luôn cả vật thao Hu Tao nữa. Kiểu nhìn phát biết ngay. Mình đang lấy team lười đi chơi. Ồ, còn 9 phút nữa anh ạ. 9 phút nữa. Má coi live toàn nhìn con pilot của ông thôi. Lâu lắm nó được lên online đó bạn. Cho nó nghỉ. Quên, cho nó thể hiện tí đi. Team lành nhàn nhỉ. Vừa đứng đi chơi và nói chuyện được. Hôm rồi là mình lấy được trấn của Furia. Build xong cảm thấy khá ok. .3 nghe bảo ít nguyên thạch lắm phải không anh? Cái đấy mình nghĩ nó thành sự thật luôn rồi ý. Ủa? Mấy con cua nó đi gây sự ở đây à? Bảo sao? Mình đi qua thì em thấy có mấy cái hạt nó bay lại. Cái con cua này nó hiếu chiến thật sự luôn đi. Sao Raiden anh không xài trấn hả? Mình có trấn đâu xài. Mình không có trấn. Lần trước mình roll cho Raiden nhiều lắm nhưng mà nó toàn ra cái gì không. Toàn lệch thôi. Ủa mấy con cua này nó ác thật chứ. Mấy con này nó đang nằm nghỉ nó cũng đánh. Cái hồi mình đi farm mấy cái con này là lâu lắm rồi luôn ý. Nghĩ lại thì ác thật. Lần trước ra kiếm chó à? Đấy là cái banner khác thì phải đúng không? Hay là cũng là banner của trấn của Raiden nhỉ? Không nhớ nữa, tại nhiều banner quá mà nhớ sao mà nhớ được. Mình chỉ nhớ là mình lệch nhiều lắm. Kẻ khát máu của Tây Vát à? Nghe rất là hợp với mấy con đấy. Hợp thật sự luôn anh em. Con nào cấp thảo tốt hả? Thảo thần. Ôi bạn mà mắc 13 luôn. Mình tưởng mắc 7 20k. Donate của ACB không biết nhận được chưa hả? À, trên điện thoại thì mình không check đâu anh em. Bởi vì đăng like này không check được ấy. 10.000 won. Chúc anh buổi tối vui vẻ. Cảm ơn em nhá. Fan cứng rồi. Fan ruột. Cảm ơn em rất nhiều. Cảm ơn em. Xin cấu hình máy của anh đang chơi à? Máy mình bình thường mà. Còn 6 phút nữa đến live. Máy mình đang xài chip
i7 12. Cạc thì là 3060 thôi, tại vì lần trước mình có đổi xuống. Nói chung là có chút việc thôi. Thế thôi. Hai cái đấy là hai cái quan trọng nhất. Team Navia nãy mình nói rồi mà. Nãy có bạn donate rồi mình liệt kê một loạt đấy. i7 hay i9 nhỉ? Cái hồi hôm mình build không, mình có làm video để khoe với anh em ấy. Mình quên mất rồi, lâu quá rồi. Nãy giờ mình vẫn đang đổi hết cái kiểu này. i7 12 là bình thường giữa chưa? Quá bình thường luôn. Mua thì nó còn có loại là có hộp với cả không có hộp. Cái hàng chay ấy. Có nhiều loại chip mà anh em có thể mua được với giá nó rẻ hơn chính hãng nhiều mà. Quá bình thường luôn. Khẳng định là bình thường vãi. Ủa? Thôi, hết thể lực. Raiden Shogun xài hỏa phát riêng được không? Được chứ. Cái thương của Raiden nó test nhiều lắm rồi còn gì. Nó xài đến cả cái thương Tây Phong còn xài được. Xài Tây Phong khỏe phết nha. Mình nhớ cái lần mình làm video về vũ khí cho Raiden lâu lắm rồi. Lúc ấy mình cầm cái thương Tây Phong mà mình đánh rồi mình thấy sốc luôn. Đàm nó vẫn to vãi. Nhiều anh em so với máy làm gì của mình làm gì, mình còn phải làm việc, mình còn phải quay video, phải render các kiểu mà, đúng không? Đâu phải mình chỉ có ngồi chơi mỗi Genshin đâu. Ryan C mấy hả? Tất cả nhân vật 5 sao mình đều C0 hết. Nếu tính banner limit. Còn 4 phút nữa anh ạ. Cho xem chỉ số của các cha với đam đều quá. Nhỉ, nãy có bạn hỏi về chỉ số Fui nào. Lấy ra để sâu quên mất. Mình đang đi với team có 2 thủy cho nên là mình để cái hiệu quả nạp nó không cao lắm. Nếu cần thì mình có thể đổi cái đồng hồ sau. Cảm ơn bạn Yuki nhá. Anh nghĩ sao về Noel Woodersun? Noel Woodersun mình có review trong video của Fuina rồi mà. Có sâu đam đánh La Hoàn trong đấy luôn mà. Cảm ơn bạn Khánh nhá. Ito C1 vẫn chưa nâng gần 2 năm à? Đấy là tai nạn thôi. Cái nó để làm kỷ niệm. Biết đâu sau này mới có thống kê kỷ lục người giữ gì C1 của Ito lâu nhất. Ly á? Ly HP. Mình dùng ly HP bạn ơi. Dùng ly thủy thì máu nó thấp lắm. Bây giờ mình đang dùng cái này máu 35.000. Nếu mà mình đổi sang ly thủy nữa thì lại tụt còn 28.000 à? Này thấp hơn nữa. Thế là không được đâu, nát. Tai nạn mang tên Cookie Shirobu. Nhưng mà nó xứng đáng, em nghĩ lại xứng đáng. Nếu không có Cookie Shirobu thì cả một cái khoảng thời gian dài từ 3 chấm mà mình không có Shirobu thì làm sao mà test được những cái team mà cho anh em thấy sức mạnh của cái team hạt nó bá đạo. Ít nhất là với anh em xem kênh mình, nếu như mình không có thì mình đã sẽ không làm. Thường kiểu không có nhân vật thì mình cũng sẽ không động vào. Cảm ơn bạn mình không đọc được official á. Chúc anh buổi tối vui vẻ. Đọc nhầm nó lại thành buồn cười. Cảm ơn bạn rất nhiều. Ôi đến live rồi anh em ơi. Mình quit game tí để xem cái live nó bắt đầu chưa nhá. Tránh mất cái live cái trailer. Wow, bên này nó đang đếm ngược rồi sao ấy. Bắt đầu anh em, sắp rồi. Cảm ơn bạn Vũ Tiến Dũng nhé. Chúc anh live vui vẻ. Cảm ơn bạn. Chúc anh em xem stream vui vẻ nha. Cảm ơn bạn Phước Thanh nhé. Không biết bao giờ ra Kino nhỉ. Mình nghe đồn 4.6.
Đây là ca chơi súng à? Nhìn nhầm rồi. Nhưng mà cái bộ trang phục của sếp Ryu sao cái góc này nhìn nó đẹp thật sự luôn anh em, cảm giác nó rất là sang. Sao nó không lấy được cái phần chuột của mình nhỉ? Anh em đợi tí thì mình lấy cái con chuột vào đây. Đây, capture cursor. Đây lại. Có thấy chuột không anh em? Ở đây con chuột đây này, đó cái chỗ này này. Nhìn nó rất là sang luôn nhá. Mình đang nói thật ý. Không phải vì chỗ đấy là cái chỗ đấy đâu, mà đơn giản là nhìn nó rất là sang. Đấy, anh em kiểu đó thì cũng suy diễn thành cái kiểu khác là xem. Để nhắc đi nhắc lại. Sang dữ luôn. Nhìn nó không giống cái bộ trang phục gốc mà mình thấy ở trong cái real marketing đâu. Rồi Vũ Đình Anh, cảm ơn bạn nhiều. Cảm ơn bạn Đình Anh nhá. Súng kìa nhầm đâu. À ý mình là mình tưởng là đang nói kiểu súng trường ấy. I assume that you know why we're here, right? I've checked the perimeter. The coast is all clear. Bắt đầu anh em ơi. Then it's time. Time to shop for the latest fashions at Chioria Boutique. Huh. Don't you think something sounds a little off about that line? Cái phần 4.3 này nghĩ là cái phần trailer của nó chắc là sẽ về cái phần sự kiện đúng không anh em? Hay là về cái gì nhỉ? Có cốt truyện mới không? Talk Không about có it đâu. later. The lights have been turned on and the audience is already here. The program is starting. Đây là ca đi run rồi. Welcome to the Genshin Impact version 4.3 special program. Yay! As you can see, our show is sponsored by Chioria Boutique, one of the leading fashion houses in Phần sự kiện Fontaine. thôi anh. But before we go any further, let's take a moment to watch the version 4.3 trailer. Đây, trailer đây. Camera operator. That can be a pretty technical job. Are you really up to it? Cảm ơn Thuận nhá. Cảm ơn bác. Wait, you put no thought into finding a good camera angle, and the characters weren't in the shots. Positions, everyone! Nice to meet you. I am Navia, the president, leader, commander-in-chief, executive director, and boss. Đeo quả kính là nhìn khác hẳn anh ạ. Hey there! Nhạc trailer của Navia cũng hay. Umbrella warfare, I guess. Fire! Alright, cameras will start rolling as soon as the set is ready. Oh, Marina's really kicking things into gear as the director. Props and lighting set the scene. Actors can get their makeup done. Extras, go over your positions. Camera ready, get the clapperboard. Actors, to your position. Lights, camera, action! Enough, villain! Pay for the death of our mother! You're just as naive as her. Did you really think 2 muskets would be enough to defeat me? Your crimes are evident. Cầm súng mà tôi thương ra quật. Cảm ơn Quang nhá. Justice will prevail. Not bad. The actors' emotions were all on point. Let's keep that take. We'll move on to the next scene. Con vô Mia kìa anh em. Did you really think you'd get away? Shavras. You can keep your Mora, and you can go to hell. Excellent! That was beyond mesmerizing. Let's make a Bây film giờ that'll kiểu make cảm giác some kiểu Furia mới được serious sống waves thực. in Fontaine. Not the kind of waves that drown people. I mean the good kind of waves. Furia có thể làm YouTuber luôn cũng được anh em ạ. Anh em cũng thấy mình cái mình đang thấy đúng không? Mình làm thế này cho nhanh. Thế là mình không cần phải đọc nữa, mình có thể lấy luôn cái code này. Paste lên đây. Anh em code gõ nhanh thế.
Anh em gõ tốc độ thần sâu luôn ạ. Tí để xem anh em gõ code nha, hay anh hơn đâu nhé. Welcome back to the version 4.3 special program, everyone. I'm Sarah Miller Cruz, the voice of Lumine, and today I'm joined by... Hey everybody, I'm Brenna Larson, the voice of Navia, president of the Spina di Rosula. And Lên I'm Hodolab Erica đổi được mà. Lindbeck, the voice Cái đấy of tất nhiên rồi, nhưng mà Shovras. đang live kiểu Oh my lên gosh, trong I'm cái so bình excited. luận game ấy This nó is the khác. first time we've had you two on the special program. So excited. It's so great. Okay, so actually, we have a tradition on the program Thanh niên where chỉ chờ có thế đã we xuất all hiện. get to sing everyone Hello. a little song. Oh. Huh? Okay, nice try. I've seen the special programs before. Qua cái ảnh nhau. Rồi mình để ý cái ảnh át đẹp I thật. love Song singing, about listen. Genshin. Nhìn chap reel ở góc này không khác gì 5 sao kìa. Impact. Đúng là ảnh nó khác. Back Ảo to thật this, sự. back to this. Okay, Ai like đứng we đằng sau mentioned before, Fuina this vậy? program Đó là is nhân vật sponsored by mới. Chioria Boutique. Đó bạn Tuấn Lưu nhá. So Chúc anh while like vui we're vẻ, sharing mới xem anh like lần đầu. content for version 4.3, Đó bạn. also wanted Đây, to get some anh đang nói về nhân inspiration vật for này. shooting commercials for the boutique. Thì đó là We don't want to let our client down. Yeah, and speaking Chiori of thì new phải. content, we can't have a new version without introducing some new characters. As you already saw Mà- in the trailer, mình nghe nói Navia Chiori là and nhân vật hệ Shovras nham, đúng không anh are em? new playable characters. Trước đây thì đồn là lôi. I'm sure many of our viewers Bây giờ thì are mình thấy là already đồn là familiar nham, with biết phải không? Navia after seeing her throughout Fontaine's Archon quest. But who is Shovras? Who indeed? Không biết là sau cái đoạn Other này thì sẽ Fontaine đến cái gì? characters have Có thể giới already thiệu nhân vật không hay mentioned là Shovras gì? before in their voice lines, but Mình nghĩ Shovras Bender will còn lâu. finally be making an official Lôi appearance in hả? version 4.3. Hỏa. I'm so excited. 10k lượt xem rồi. Oh, by the way, what do you think of letting one of our characters from the new version take the lead Chúc role 10.000 in anh our em buổi tối commercial? vui vẻ nha. Oh, well, I mean, if we're shooting a video for Chioria Boutique, then I think Wow. Navia would be an obvious choice. Đùa hệ băng After đấy. all, Navia's clothing was designed by Chioria Đồn một herself. hồi cuối cùng thành 7 hệ luôn. That was actually a How really about Phong? natural sounding product placement for Chioria Boutique. You're amazing at this. I know it sounds like product placement, but Chiori really was the designer who Thảo, created Navia's Thảo hấp dẫn đấy. Lùm mà lem hệ Yes, Thảo. let's have a look at her fashion show. Ooh, and by Hệ Thảo là fashion hữu chất show, luôn đấy, nghe hệ Thảo nghe tôi đã thấy mạnh rồi. character showcase. I always say that Oh, blind đến optimism Navia trước. isn't the answer. If you want a bright future, you have to go out Chúng and ta sẽ được seize biết bí it mật là with your Navia own có two phải là nhân vật hands. trong Bender thường không hay Limit. Góc vừa rồi hơi đỉnh luôn. Cắt ra làm ảnh thăm được. Vậy nghề nghiệp. Đến góc này cũng được này. Got your name on it. A proper send-off from the Spina with Nổ love. ảo thật. Đấy, 3 góc rồi đấy. 4. I'm sorry, can we take a moment to appreciate how perfectly Chiori customized Navia's clothes and accessories to reflect her personality? She clearly Blue pays Diamond a lot of 404 attention to the small vừa chơi details. Aeroring vừa quay live của Đạt. Erica, I love how seriously you're taking Aeroring this mình thấy nó có cả sponsorship. mấy It's really cái great. class dễ chơi lắm mà. While we're Đồn on là this khó topic, nhưng mà mình though, thấy có vài class dễ chơi lắm, kiểu như kiểu Navia's chơi phù parasol thủy seems ấy. pretty interesting. On the Cái này lạc đề. outside, it looks like a delicate accessory used to block out the sun. Tôi But đừng on bệnh the nghề nghiệp đâu. inside, there's actually a Nếu mà cai secret được thì nó không gọi là bệnh firearm nghề that nghiệp. can be used to ward off enemies at a moment's notice. It's elegant and fierce all at once. Just like Navia herself. Exactly. Even when it comes to her enemies, Navia is not the type to eschew basic etiquette, so she prefers to maintain appropriate distance while in combat. While using her elemental skill, Navia opens her gunbrella Đánh thường còn có and thể duy fires trì khoảng cách multiple tốt Rosula với cả kẻ shard địch luôn. shots that can pass through opponents, dealing geo damage upon a successful strike. Ooh. For a Siêu period e of đạn hoa time cải. after using her Navia elemental chắc là Hải skill, Phòng rồi anh em ạ. Ở Hải Navia's Phòng. normal, charged, and plunging attacks will deal increased damage and become infused with the power of Geo, which cannot be overridden. Đính kèm. Now, when Navia's in combat, there are these little Người markings phun around her tên gốc that Hải look Phòng. like bullets. Có mấy I wonder cái if that's some sort of viên đạn ammo nhìn khá là for dễ the nhìn đúng không anh gunbrella? em? Oh, yeah. Khi full lên bắn một phát. You guessed it. Bao mạnh When luôn. a character in the party obtains an elemental shard created from the crystallized reaction, Navia will gain crystal shrapnel charges. Navia will consume these charges after unleashing her elemental skill. Her skill damage dựa vào phản increases ứng with kết the tinh. number of charges that she's Nhưng mà accumulated. nó không giống với tưởng tượng của mình lúc đầu khi nghe về cái này. So you're Tưởng tượng lúc saying đầu nó that sẽ hút. Navia's elemental Đây là skill kiểu nhặt. becomes more powerful if she works together with other Ý mình là characters in the dùng party E ấy, to còn bình trigger thường là the mình tưởng crystallized là tự nó reaction. sẽ bay vào. Yes, exactly. Okay, great. Navia's elemental burst calls forth Siêu nộ. the Rosula Dorata Salute, which unleashes a massive bombardment Thế bảo on là cái chiêu này nó có thể opponents in tự front of her, tìm hướng định hướng periodically mục tiêu anh dealing em. geo Ở trong elemental khu vực damage.
I should also mention that Ý mình là Navia will tự động hút ấy, accumulate chứ không crystal phải là shrapnel khi dùng E mới hút. charges at certain Hiểu không? intervals Giống if she kiểu của strikes Guru ấy. enemies with the Rosula Dorada salute. Ooh, now that salute is spectacular. That's awesome. I heard that the Spina di Rosula likes to perform firearm salutes before important negotiations. You know, as a way to celebrate future success. And don't misunderstand, you guys. It's not an intimidation tactic at all. Oh, okay. Yeah, I guess that's just the Spina's way of showing respect in their own way. Yeah, totally. Not intimidating at all. No. As the president of the Spina di Rosula, Navia is always trying to collect the latest intel by exploring all Có một nhân vật corners of có cái Fontaine. When Navia is dispatched thời gian on a thám hiểm của 20-hour Fontaine rồi. expedition in Fontaine, rewards gained will be increased. Okay, Ăn phần thưởng so khi we đi thám just hiểm mentioned Fontaine. that Cũng Navia được. is the president of the Spina di Rosula. So I think we should bring up Spina's Có contributions thêm to nhiệm vụ averting của Fontaine's Fuina. prophesized Quên nhiệm crisis. vụ của Navia. I mean, it was all thanks to Navia's leadership. Mấy cái này thì bản nào cũng có anh em. Some people không even tăng thêm lost số their lượng nguyên thạch ở lives phiên during bản nào. that disaster. I'm certain that those events weighed heavily on Navia, but she remained tough and committed to leading the Navia Spina. là Yeah. Navia là Yeah, while we're on the IPS topic build of attack. Fontaine's crisis, though the prophesized dangers are Bình over, thường mà, the có town bộ is skill của nó probably quay still lại busy theo rebuilding attack build attack everything, thôi. right? I bet Navia's gonna be Đâu có nhất occupied thiết là with that nham for là a phải chơi long theo time. thủ đâu. Oh, definitely. That's something that travelers will Như- be able như to AB see for themselves. như, Navia's Noel story build attack quest, the Rosa vẫn xài được Multiflora nhá. chapter, will become available in version Cái điều nó không mạnh 4.3. bằng build The Spina phòng will ngự be thôi. working diligently to rebuild Poisson. Bởi vì nó vẫn chuyển chế Though độ repairing the chuyển đổi houses phòng ngự will be sang tấn công. straightforward, the emotional distress may be much more difficult to address. If you're curious about how Navia and her crew are going to proceed, then be sure to check it out. Oh, I'm so excited! Yeah, me I'm too. looking forward to seeing what happens. Okay, so now that we've introduced Navia, it's time for Shovris to be in the spotlight. Okay, I know Góc này thì nhìn nó she's a lại không sang newcomer, bằng cái you góc probably can't trên cái ảnh vừa nãy wait to nữa. learn more about her. So let's get right into it. Okay. Nếu gọi là góc nghiêng thần thánh anh em ạ. How should I introduce her? First off, Shovris is the captain of the Special Security and Surveillance Patrol. It's a Fontainian organization that handles all sorts of difficult cases and MC đọc dangerous tên criminals. nhân vật nhanh quá, chưa kịp bắt trước. She doesn't like to appear in public without good cause, so Góc này if you nhìn- happen to Cái này run nhìn into giống her, Amber. it's likely that you're in some sort of trouble. But as long as you're a law-abiding citizen, there's no need to worry. Shovris is actually really easy to get along with Vẫn đọc outside là of kiểu work. sắp reel thôi. Oh, Feastos are just the best snack. They're easy to carry with you and go with so many sauces. Cầm súng mà vác thương cái đánh nhỉ. Phải bắn bom bom chứ. Bom giống thật. Con nét giống thật. Hands where I can see them. Mình đọc trong tin từ giang hồ thì có vẻ là Chef Reel có cả cái skill có thể That was so làm cho quái nó And I'm not just không văng talking đi about xa her đúng không anh em? skills. Oh my Nhưng mà gosh, chắc nó không sẽ look at her không hoạt động tốt bằng idle con quái của hệ phong đâu nhỉ? animation. I love that she loves snaps. Đúng rồi, chơi quái tải anh That em. is so awesome. Team chỉ có hỏa với lôi thôi. She gets it. She really does. Chắc là lát She's nữa not họ cũng sẽ exactly nhắc đến what cái you'd thông tin đấy. expect from the captain of the special patrol, though, right? I guess that's kind of true. I mean, Shovris' work as a captain can be really stressful. I mean, I can't blame the girl for indulging every once in a while to relieve some stress. She even adjusts her training regimen to make up for her snacking habits. In fact, she trains more than any other member of the Special Patrol. Her platoon really admires her for that. Wow. Okay, she's got some willpower. That is awesome. She's really 4 sao admirable. hả anh em? The Special Đây chắc là Patrol 4 sao rồi. prioritizes combat ability above all else, so the organization often attracts some eccentric personalities. Okay. Yeah. Anh em học The combo Special để Patrol used nách to kẻ have địch. problems with insubordination, but ever since Shovris took control, everyone has fallen into line, which does not surprise me at all. She commands respect among her Nhân peers, vật and she's a Fontaine thiết formidable kế nhìn trắng fighter, ngược and vãi. she leads by Bạn là Trọng example. Nguyễn chia sẻ. Đúng Though rồi. she demands excellence from her platoon, she holds herself to even higher Chắc là standards. trắng thật nhiều để cho She always sang tries to be an example for others Hỏa to Quốc follow, nó whether it's investigating tối màu cases cân bằng trở or lại. in marksmanship practice. And it looks like a lot of her skills involve using a musket. She must be a pretty good shot. For sure. Shovris Đến đoạn and nào her giới thiệu về musket are skill. basically partners in crime. They're Đây là đánh inseparable. thường. She definitely knows her way Đánh around thường cầm the thương firearm. cũng cảm giác như kiểu đang Shovris cầm uses súng her lưỡi lê ấy musket anh to fire ạ. at opponents Nhìn during cái her hoạt ảnh rất là elemental giống luôn. skill. For a period of time after unleashing her elemental skill, Shovris will continuously restore HP to the active character on the field. During her Có elemental khả năng hồi máu luôn burst, kìa. Shovris fires an explosive grenade with her musket.
which will split into secondary Có khả năng hồi explosive máu luôn. shells upon impact. Mình không biết cái thông tin này Whoa. trong LịCH luôn, không để I ý. noticed that Chevreuse has bullet-like markings around her during combat. Can she shoot a special type of ammo? That's right. Chevreuse obtains an overcharged ball when a nearby party member triggers the overloaded reaction. Holding Chevreus's elemental skill will consume this special ammo to unleash an even more powerful pyro attack that covers a larger AoE. This attack will also grant an attack buff to all pyro and electro characters in the party. Okay, so Bút cho that's hỏa where với the lôi name chống độ. overcharged ball comes from. Uh-huh. Chevreuse actually came up with the name herself. Oh. She was reading a novel where the protagonist believed that names held a lot of power. If you give something a cool-sounding name, Chơi, then you've given Romia yourself quá an tải rồi advantage anh em. over your enemies. Mình có hấp That dẫn kind không? of logic resonated with her, I Bắn bóp guess. có khi hợp lý. Well, I guess she has a point. Oh, I should also mention what happens if Chevreuse is paired with all pyro and electro Đấy, characters. họ nhắc kìa. If your party contains at least one character of either type, then triggering the overloaded reaction will cause an opponent's pyro and electro resistances to decrease. Okay, so it seems Nếu như like trong đội Chevreuse chỉ could có really hỏa với lôi shine thôi in thì sẽ kích overload hoạt được cái team. phần nội tại, làm But giảm I also did kháng. notice that Chevreuse isn't Còn nếu như solely mà cho limited to cái a nhân vật khác musket. vào thì She nó also không uses xài the cái bút đấy, polearm tương in tự với combat. Lilu á. Okay, honestly, if I were a criminal, I feel like I'd be pretty nervous if she came after me. Oh, for sure. Most people who have something to hide avoid her like their lives depend on it. And maybe it does. In all seriousness, though, that's why Chevreuse trains so hard. She has to be able to catch a wide variety of cunning criminals who try to evade her at Giảm all 40%, costs. không cần bóng So hình. when Chevreuse Thì is in your phải làm party, thế nó mới stamina chơi được consumption chứ. from Bây giờ sprinting is cho nhân vật khác vào thì không kích hoạt được cái đấy đúng không? I love that. Nên These two new nó không có cái characters are 40 great. giảm kháng đấy. Both of them would be Thì great nát leads in luôn, our không chơi được commercial. cái. I don't know, it's so hard to choose. I know. And I will make this even harder for you. Oh no. We're about to take a look at what event wishes that travelers can look forward to in version 4.3. The candidate pool Cảm ơn bạn, for the Violet nhé. lead role of our commercial Ủa, is tắt gì about to get even Không, bigger. chỉ có Oh người my Violet thôi. In the first half of version 4.3, Ồ, banner travelers kìa. can look forward to Em, đến event rồi, đến wishes rồi. for Navia and Ayaka. A new Không có dòng 5-star chú thích claim nào order cho for Navia Verge hết. will also be featured in the weapon event. Không có dòng chú thích nào bên In the dưới. second half of version 4.3, we'll have returning Giờ event tin đồn wishes về, for the Knight and Shogun and Này Yoimiya. đa là fake During rồi. this time, Chevreuse will also receive a huge drop rate Raiden và boost. Yoimiya. Be Trời sure ơi, to check them Yoimiya out if đây không phải you're lần đầu nên interested. không ngạc nhiên nữa rồi. Travelers can also look forward to two new artifact sets Thân in Yoimiya. version 4.3. Lần này tôi sẽ Songs dùng of Yoimiya. Days Past and Nighttime Whispers in the Echoing Woods. Be sure to keep an eye on Ít nhất future sẽ thử một lần. announcements to learn more about them. Đây là This bộ seems di like vật the mới. perfect time for Bộ our bên dưới first màu break. đẹp thật sự luôn. We've shared a ton of information so far, and I bet travelers could use Cảm ơn some bạn, time Lộc Đặng to nhé. digest it all. You're right. Giới thiệu banner mình đi điên cướp anh ạ. Let's Sợ take thật. a break while we take a look at the second group of redemption codes. The version 4.3 special program is brought to you by Chioria Boutique and will return shortly. Giới thiệu banner như điên cướp. Cái này dễ, nó phát ra luôn. Đấy, tôi gõ xong đầu tiên này. Đúng ta, đúng rồi. Về banner của Navia thì kiểu không có cái thông tin, cái chú thích nhỏ bên dưới là nhân vật sẽ vào banner thường. Như vậy thì nếu bây giờ khẳng định 100% là nhân vật này sẽ vào banner limit rồi, đúng không? Và cái thông tin tin đồn và banner thường là không đúng rồi. Là có sức mạnh của nhân vật limit. Còn mạnh đến đâu thì đợi review sẽ biết anh em. Welcome back, everyone. So, we've thoroughly Bây giờ thì họ discussed đến, our casting options for the Chioria phần, Boutique commercial. But Sự kiện và có cái vũ khí free kìa anh em. Bên cạnh nó là cái để tinh luyện. Have any ideas? If we're making a commercial for Chioria Boutique, then how about we include some event footage of Chiori? Oh, yay! Chiori is actually going to appear in the event for version 4.3. What? While the travelers have been able to see her store in the court of Fontaine, they'll finally get to meet her in person. Yes, I know. Travelers can also look forward to meeting đây là trọng kiếm mà nhìn này không giống. Fontaine. Chiori suggested 4,99 that they đô. should stop Có by, A rồi, so mừng quá. here they are. Chúc bạn và mọi người đang định đâu đây may mắn nhé. Perfect time for a word from Đón our bạn. sponsor.
An Inazuma-born fashion icon, Chiori! Chiori Boutique is your one-stop shop for the latest and most influential fashion in Fontaine. Sao A không đi với Yamiko nhỉ? That is right. Chiori is acquainted with the Kamisato Nếu như thế mình thấy cảm siblings thấy khó chọn because hơn she's ấy. also from Inazuma. She actually introduced Ayaka Tên and của cái trọng Hayato kiếm to có gì đặc biệt hả anh Xavier em? and Mình không để ý. recommended that they make the trip to Không thấy ấn tượng gì Fontaine cả. for the Fontanalia Film Festival. So exciting! Will you tell us more about the Fontanalia Đúng rồi, Film kiểu này chắc là Festival? nhiều anh em sẽ roll cung bệnh của Fontanalia Festival was established to commemorate the legendary Lock Knights. According to the Yoimiya luôn đi myths, they cùng went thần. on a quest to search Chỉ có for thần the mới xứng đáng đi Oceanids với and Yoimiya. eventually welcomes the Hydro Archon Egeria to Fontaine. Lần này mình sẽ roll It's one of the mình most important lần này mình sẽ festivals roll in Fontaine. Yoimiya anh em. Like what the Mình sẽ Wind roll Festival kiểu is to Mondstadt, nổ. the Lantern Rite is to Còn nếu như nó ra bảo hiểm thì So xin chia buồn với nhân vật. The Fontaine Film Lần này mình sẽ roll. Association proposed the Fontanalia Film Kể Festival cả không earlier dùng. this year. Mang về And sưu tập. during this time, the public may submit films Biết đâu nó for cho mình để evaluation. QQ-C6. The entry with the highest score will be Yoimiya given vẫn the đéo có Farina cái Award by QQ-C6. the association. Well, we Đời nó là can see thế. Farina working with Ayaka and the others here. So wait, does this mean that there's a chance that Farina might win the Farina Award? Okay, now I'm intrigued. Well, I'm sorry, but I'm gonna have to leave you in suspense. If travelers are curious about what Ayaka and the others are doing in Fontaine or how Farina fared, Vãi, you'll bây giờ just vẫn have đang to giới play thiệu the về cái sự kiện event này when à? the new version Trời becomes ơi. available. Này vậy. So we know that several friends from Inazuma Sau đoạn này mình nghĩ là sẽ đến will be in demo for the của cái Fontanalia phần Film sự kiện có những cái gì. Festival. But travelers Đây have là sự kiện so lớn much thì sẽ more to chắc be là sẽ excited chia ra about. bảng Travelers 3 đến will 4 also màn have chơi. the opportunity to participate in a variety of activity booths during the festival. Game Each dễ one hơn will game have đi a cảnh different roll cung theme. bệnh làm gì. So cool. Mình không The roll first cung bệnh activity nhân vật không booth phải là vì is game the dễ hay game khó. 1,000 pace interdiction Mà đơn giản là mình muốn lấy nhiều nhân vật. sharpshooting zone. In this activity, travelers will use the special security and surveillance patrol simulation device Ui, to practice vai, targeting and sniper! shooting opponents. Yep. What the fuck? The Special Patrol wanted the public to experience how fun Sự kiện thú vị vậy. target practice can be. And the second activity booth is called Trick Shots, Tricky Lights. In this activity, travelers will use the studio's special lighting effects to film a fight scene. Take Vẫn nhớ advantage of the cái buffs trò brought là about by the special lighting game, effects to defeat an làm endless stream of lính opponents bắn tỉa. and obtain a Giờ được higher chơi trong score. Genshin luôn. So cool. Game Those special à, phí lighting lù cái gì cũng có. effects really give Hay. off old movie vibes. Navia's movements are also super smooth. It's all so atmospheric. Oh, for sure. Cái này không có trong But nick này. not everyone is enjoying Cảm the giác fun and nó games. ngạc nhiên thú vị thật Travelers will sự. meet a contract employee at the third activity booth. She needs some help with her demanding client. During the activity Extreme Drive, travelers will help her test out stabilization mecha balls. Vũ trụ anh em. How the traveler chases after those stabilization mecha balls. Chúng ta phải đẩy bọn này I nó bet vào that cái cổng contract sao? employee can relate since she's being chased down by that client. Phải chơi co-op kìa. Stabilization mecha balls seem pretty ordinary, but they're actually Chơi very co-op anh ạ. agile. They'll automatically này avoid chắc all khá là vui testers đấy. by moving in the opposite direction of your movement. You can find jump Wow. boosters around the Đúng là testing về grounds. một Travelers phiên can bản use không có them vùng to đất jump mới, không có higher chuyện and mới, further, có sự which kiện is nó phải thú perfect vị. for quickly traversing to the other side of a Cũng được. stabilization mecha ball. Travelers in co-op matches will have to find a way to herd as many stabilization mecha balls into their target area as possible within the time limit. The more mecha balls that end up in your area, the more points you'll earn. The fourth activity Biết booth đưa là is gì thế? called Into Nó the nhanh như Frame. điên cướp luôn. In this activity, travelers will get to Nhiều người shoot sẽ hỏi their lắm đây. own scenes by experimenting with different camera positions and narration techniques. Cool! We get to make a movie! That's awesome. Yeah. Travelers might remember helping out Xavier Cảm ơn with bạn the Ngô Khiêm nhé. filmmaking back in 400 roll rồi. Ui Inazuma, dồi, but nhiều this thế. seems more professional. Wait, maybe this can be the inspiration for our commercial. Oh. Now that I think about it, a Fontanian man went to Inazuma to shoot a film. I guess Quay phim luôn. international travel can be a source of artistic inspiration. That must have also been true in Chiori's case, since she opened Chioria's boutique in Fontaine. Ooh, Nghe có vẻ that phức tạp. could be a strong theme for our commercial. Actually, Tả lầm làm YouTuber. Ayaka and Ayato aren't the only Inazumans traveling abroad in version 4.3. Kuki Shinobu just arrived in LİCH for her class reunion. Yeah, and Ito decided to tag Ai vừa along nhắc as the đến boss of the Arataki gang. Shinobu đây anh em. And he brought his Onikabuto with him. I think he plans to train his beetles for battle. Wow. Yeah. Có sự kiện của Ito nhưng mà lại không có banner Blazing của Ito. Armor Beetle Battle Boot Camp. That name is definitely Đúng bộ. very Ito. Right, for sure. And there was also a Beetle battle event Cảm in ơn bạn version Ron Nguyễn nhé. 3.4, right? Ito battles Em against a đợi super A từ powerful 3.3 Beetle tới giờ. battler.
I believe his name was Grandmaster Banner gần nhất Hanakato. của Yep. Raiden là từ bản nào anh em? Grandmaster Hanakato made Lâu an quá mới nhớ impressive đó. showing during the last Beetle Battle event. This time, he's made the trip to Liyue with Ito. It seems like the two of them have met Sự a kiện trốn tìm đâu à? mysterious new Beetle Sự kiện trốn tìm hay thật đấy, nhưng mà nó diễn ra nhiều quá thì nó cũng sẽ nhạt đi. Who is it? Cứ để lâu lâu quay trở lại đi. I'm sorry. I'm 3.3. sorry. I can't give that away. Travelers will Đây thì have lâu to lắm rồi discover đấy. their identity during Một these năm trước. Aside from meeting this mysterious new Beetle Sự kiện này battle thật à? master, travelers can also Wow. look forward to new ways to battle. While the movement and Sự kiện này charge thật mechanics cũng remain được. unchanged from the Nhưng original mà mình có event, thêm skill travelers không anh can em? now also instruct Hình như mình có cả Hakuto skill để to đỡ use kìa. guard to Con bọ nó defend khôn hơn against rồi. electro bullet Lần trước and mình chả có jet skill gì cả. Make use of the Lần trước mình chỉ movement, có húp charge, thôi. and guard strategies to topple your opponents no matter what they throw at you. Master them, Có skill mới là you'll khá be ok ready rồi. to tackle the ultimate trial of the strong. Được rồi, đấu bọ có cải tiến. Strong. Travelers can look forward to encountering an old friend in the Fontanian countryside. That's right, Ồ, Ullman came thế to là có thêm màu Fontaine mới and và cộng brought thêm his tất cả những treasure màu map cũ and kìa anh em. treasure-seeking Tức là anh em seal vẫn phải đau đầu along lựa with chọn rồi. Yay! Our mini Sealy friend is back! it. So cute. Travelers can help restore the Sealy's Con pet này nó bị vitality by absorbing mute chưa energy biết. from the locations that are Con marked on pet này nó Ullman's ồn treasure ào map. kinh khủng. In return, the Sealy will guide us to the locations of buried treasure. After collecting Vâng, bây giờ là cũng đi ancient tìm kho báu coins nhưng mà là during ở this dưới event, biển. you can exchange them for various rewards, including a mini Sealy in your preferred color. Ooh. Okay, so in Bạn the chỉ có event thể preview, đổi it looked like some of the treasures một located Sealy underwater, trong but cái sự kiện when I này. first arrived in Fontaine, I discovered that Sealy couldn't follow me underwater. Is this treasure Bọn này nó nói nhiều lắm đấy, anh em thấy được cute nhưng mà kêu nhưng mà đeo lên anh em thấy đau đầu. In this iteration of the Lost Riches event, a new mini Sealy Đây, màu named nó đây này, Brilliance ảo will phết be nhỉ? available. This new mini Nó Sealy còn có cả can cái travel quần sáng nữa underwater. kìa. Amazing! Con này đặc biệt thật sự luôn. Treasure isn't the only thing that you'll discover in Màu không Fontaine's quá đẹp nhưng mà countryside. You might also nhìn nó come đặc biệt. across a mysterious domain guarded by a unique swordmaster who searches for the meaning of battle. During the Dance of Resolute Will, travelers will get the chance to participate in combat challenges. Each challenge stage cũng will là contain two hay rounds. phát đi à? Travelers must select their party compositions before the challenge starts. One of your chosen characters must be used in both rounds, but no other character can be repeated. Oh, okay. Chỉ một nhân After vật you chọn thì complete a được Blade Dance objective during a challenge, dùng trong you 2 will vòng, obtain còn a các nhân vật khác thì heightened không verve được buff. dùng. Defeating opponents while heightened verve is active will grant you more points. And another old friend is returning in version 4.3. That's right, it's Lieben! Yay! And if Lieben sắp tiết lộ Lieben về is thế giới bên ngoài around, Tây then Phát kìa anh that em. must mean we'll have a chance to trade a bunch of items for Primo Gems again. Ooh, exciting! Okay, so it looks like Lieben isn't the only old friend we'll be reunited with in version 4.3. Ông kia quay lại Several đổi qua familiar kìa. faces will be joining the Genius Invocation Yes! TCG. After this update, Được tháng triệu travelers hồi. will have the opportunity to challenge characters around Fontaine. Ooh. A new Fontaine-themed Event table easy nhất game. customization will Đấy là also be available. các phiên bản từ phiên bản thứ hai thôi. I'm so excited to see players Phiên bản đầu tiên của challenge Liben those tốn kỹ lắm nha anh em. Oh, so exciting. Travelers Anh can em còn look nhớ cái forward lần đầu to the tiên Liben xuất addition hiện of không? several new Mỗi cards, ngày một vị trí. including 6 new character cards. Tìm cũng mỏi. Plus, 5 new monster cards, such as Dvalin, Signora, and Ajdaha, will be obtainable from the corresponding tavern challenges. But that's not all. The Forge Realms Temper event will also be making a reappearance, and there will be an update to the heated battle mode. Be on the lookout for future Đứng announcements. thứ 12 trong số 11 cắn dành pha tôi. Content to look forward Wow. to outside the game as well. The Quả Genius donate Invocation ấn TCG tượng đó. Asia Invitational will officially begin in Cảm ơn bạn nhé. January Cảm ơn bạn 2024. Tuấn Như Ngọc. Travelers can look forward to some friendly Là Noel competition đã xuất between hiện. 16 of the top TCG players all across Asia. I heard they're some of the best in the region. Đúng rồi, So Liben cool. Liben nhìn rất giống Be kiểu sure to già follow Noel the thôi anh em. Astro Carnival X or Twitter account to stay up to date on the latest news about this epic showdown. Oh my Xích Nora gosh, kiểu this gì is cũng được hồi also sinh ở Lan Lan. exciting. Người trung thành Well, hang bộ trưởng on bộ to lạc that quan feeling, của Xích Nora because ở we're đây. taking a short Biết đâu lại break thành to sự thật look thì at sao the đúng next không? group of redemption Lúc đó tôi codes. sẽ vinh danh We'll bạn. be back to sharing more exciting information about version 4.3 in just Thực ra a mình cũng moment. muốn lạc quan lắm. Yay! Cảm ơn bạn Khắc Hoàng nhé. Lên lấy Navia, EKC2 hay EC3. Cái này bây giờ trả lời nó nhanh quá thì nó sẽ không chính xác lắm. Có thể là mình sẽ trả lời sau nhé.
Anh em nhớ kiểm tra lại code xem có đúng không nhé. Navia, EKC2 hay là AC3? AC3 mình thấy nó đóng góp vào có sát thương ấy, nhưng mà nó không thực sự kiểu vượt trội như kiểu là bạn từ kiểu C0 lên C2 hay là 1 đến 2 đúng không? Vẫn có khá nhiều sát thương. EK thì mình không chơi phần cung mệnh nên mình không để ý lắm. Navia thì mình cũng chưa biết là nó có cái sức mạnh như thế nào. Nên là mình nghĩ bạn lên đợi thêm đi. Welcome back, travelers. We've introduced a lot kiểu of content, Navia and we've gotten Navia a ton mà of inspiration for our commercial. kể cả là có đam lớn đi nữa, cứ cho là lớn như kiểu là Ito đi, thì hãy nhìn cái sức mạnh của Ito hiện tại ấy, nó có thật sự là vượt trội hơn các team khác không? Nó có gặp phiên nguyên tố thì nó có khóc không? To thế thì cũng khó, bởi vì là Navia này có thể đi kèm như nguyên tố khác, nhưng mà vấn đề là vẫn có một nham đó, và nham phá nguyên tố rất là đuổi. Nó vẫn chưa giải quyết được cái phần phá nguyên tố ấy, nên là After the version 4.3 khá lăn tăn. update, travelers can Cảm ơn check bạn Lâm out nhé. Chúc anh artifact set cả buổi tối vui. recommendations for a given Cảm ơn bạn rất nhiều. character to see what artifact sets active Chúc players anh have em been choosing 14.000 for anh that em buổi tối vui vẻ character nha. recently. That's cool. In addition, an automatic locking function has been added. Now, when filtering artifacts in your inventory, you can lock the artifacts that fit your filter Cái này là specifications đã in có trong cái phần batches. bản With tin the mình đã phát automatic triển rồi. locking function, newly acquired artifacts that fit your locking criteria will automatically be locked when added to your inventory. Oh, that's awesome. Travelers can have up to 2 preset auto-lock plans for each artifact set. Travelers can choose their own or follow the recommended settings summarized for active Cái này player mình thấy data. nó đang hơi Since phức it tạp. may take some time to collect Về the cái độ hiệu necessary quả của nó thì statistics, new artifact sets will not feature recommended locking settings immediately. Okay. Yes. Of course, if you can lock artifacts in batches, Để nó you có can lưu thánh vật unlock đóng them in tiện đúng không anh batches em? as well. Ví dụ trường hợp như Travelers kiểu can là look của forward to Dung Ly both chẳng of hạn, those một mình Dung Ly features đã có in 3 the 4 new bộ update. rồi. That's not all Đổi though. team, đổi bộ. Travelers will be able to sort artifacts Cái này by nó đâu có 3 giải quyết được cái vấn đề đấy đâu. Plus, the artifact enhancement screen will allow Cái này nó tạo ra travelers như to kiểu là add a để greater amount of đây này, để cho những cái trường hợp như enhancement này này, materials at once. ta có thể An add thêm. enhancement limit feature will also be available. Hopefully, these optimizations will not only make artifacts easier to find, but also quicker to level. Be on the lookout for future announcements to learn more. The project team is always working hard to address your survey feedback. So, travelers should look forward to further artifact-related optimizations Các in khoảng future 89 version thanh updates. đạt nhiều. Nếu 3 cổng băng có lẽ chuẩn nhất lúc này rồi. Nếu là bạn là người chơi kiểu are all in the works. cái gì In nhỉ? addition, the project team has made adjustments to provide smoother ascension and enhancement experiences for travelers. Meneyaka When you level up thì a chắc chắn là chuẩn character, rồi. enhance an artifact, or enhance a weapon, you no longer have to click so many pop-up windows. Oh, that's awesome. As a new player using a Cung mệnh few vào 1 thì and 2 kiểu star ngay cái team materials đang to đuối level thì nó cũng sẽ artifacts, the whole process có cái might sức feel mạnh a để bit kéo lên, slow, especially with mạnh pop-up ngang với những cái windows team đang có Totally. sức mạnh This new optimization ở phần significantly không. reduces the amount of pop-up windows that we have to click through, so travelers can look forward to a much smoother enhancement and leveling process. The next optimization has made it easier to repeat domain challenges. Previously, travelers who tried to continue domain challenges would be sent to the entrance of the domain. This meant they would have to run all the way to the center to start the challenge. But Xem lại thông tin after sự kiện this thì cảm giác update, nhìn giống Free travelers who Fire choose thật. to continue in a domain challenge will load right next to the area where you actually start fighting. Which Mấy is cái này đã amazing. có hết trong cái phần bản tin So happy phát farming, triển rồi. everyone. Ooh. This should make it way easier for players to farm artifacts for Navia. Oh, yeah, True, definitely. In addition, version 4.3 has made it easier to clear your quest backlog. Archon cái Quest vụ này là Chapter 2 Act demo về 4, cái In the họ Depths, nói là an tinh unexpected chỉnh ở cái phần reunion, takes đá sâu với cả place cái in nhiệm the vụ ma thần ấy underground nghe. mines of the chasm. In the past, travelers had to complete the world quests, Chasm Spelunkers, and the Heavenly Ở cái Stones chỗ này debris có cái before quest being able to proceed có to búp the bê Archon kinh khủng quest. đấy. Mỗi lần nhìn This chỗ này mình lại nhớ cái quest đấy. Travelers no longer need to complete those two world quests. Sau cái quest đấy mình không thấy có những cái quest kiểu ma quái như thế nữa anh em ạ. Sao không làm nữa nhỉ? Oh. Thú It vị will đấy. take them to the corresponding area and Mở automatically sẵn luôn. trigger the next steps of the Archon quest. Oh, that's amazing. Yeah. This will hopefully make it easier cào for sai, bạn nhập sai travelers đó. to quickly Có progress thể là through do Archon quests. nhầm lẫn gì đó. Lát nữa mình có kiểm tra lại code mà anh em. Significantly easier for new or lapsed players to access the Archon quest. Vẫn nhớ cái đoạn này đúng không anh em? Sweet, Cái sweet thành phố nó bị intertwined lật fates ngược. as fast as possible. Cái tòa tháp. Definitely.
Quét búp bê ghê thật. Also, Mà nó hay. one-click Quan trọng là nó hay. expeditions will be available Là starting quét nào vậy hả? in 4.3. This will allow Thế bạn chưa làm travelers rồi. to claim expedition Đây, cái này rewards mình and cũng mong chờ repeat này. expeditions with a Bấm cái single tiện click. vãi. Travelers will also be able to claim processed Ồ, đây là ingredients minh họa and cho cái phần nấu forged ăn. items with a single Nó có click. áp dụng cái tính năng đấy không? Sweet. That's gonna make it Chỉ easier có to nhận collect luôn rewards thôi from chứ không có chat gửi tiếp. Definitely. There's Đây. also a ton of other luôn, có gửi quality tiếp of life không? improvements in this update. Không. For example, Thế anh em vẫn phải gửi đến 4 optimization lần of the thôi. enemy tracking with Cải the tiến lửa adventure muối handler, à? and character selection logic Cho người ta during gửi crafting thêm cả and đống cái forging. khoáng vào cho In nó addition, rèn from tiếp đi. performing mystic offerings, travelers will now be able to add artifacts in batches. There's a lot to look forward to, so be sure to check future announcements for more information. Vẫn lười. Okay, Cái moving tí một on nửa to anh ạ. Nó chỉ có một nửa optimization. đấy. A new Fontaine-style realm layout will be added to the Serenity Pot. Simply purchase the corresponding items from Tubby to unlock it. Ah, it looks like an aquarium. Ồ, đây là cái ấm. Travelers trần can ca. use ocean currents to travel between Wow. the islands in this layout. Này có đặng máy không anh em? Some islands even Mình nghĩ have chắc không đâu. ponds that travelers Bởi vì nó can vẫn là use lấy to những keep cái fish. asset của Underwater kingdom. It's so pretty. Fontaine nó nhét vào ấm thôi. And they'll be even prettier once travelers have the chance to make them their own. I'm so excited to see what everyone's Đặng going to ác. come up with. Especially my friends' teapots. You just want to copy their designs, don't you? Nhưng mà không biết anh em thấy sao nhưng mà Me? cá nhân mình thì mình thấy đẹp đấy, nhưng mà mình cảm giác nó hơi tù I túng anh ạ. have another piece of super exciting news Có to thể share là with everyone. chỉ cảm giác ban đầu I thôi. know, right? The annual Genshin Impact online concert Melodies of an Endless Journey Đức Nguyễn. is coming soon. Đây là KC2 ok không? C1 có chấn có. I heard this year's C2 nó có concert thêm is cổng going nữa to bạn. celebrate Mạnh hơn Genshin's classic melodies in an entirely Chủ yếu new những cái way. content của bạn thấy Let's take a rap sneak peek at some of the amazing kiểu, moments that this concert dồn has đam in store. khủng. Hay có phần cung bệnh đấy lắm. Đây là cái gì anh em? Nãy giờ mình mải trả lời câu hỏi quá. Wow. Trên đảo trên không có thế này không nhỉ? Này mình thấy cũng bình thường, nó không quá nhanh đâu. Tốc độ khá là ok, bởi vì phần sự kiện thì nó không có nhiều quảng cáo. Không hiểu sao nhìn thấy con sóc với cả cái con đây là con gì nhỉ? Trồn hay cáo thì mình nhìn thấy mấy miếng thịt rừng anh em à. The 2023 Genshin concert held in Shanghai Đâu có thiếu last thịt đâu nhưng September mà will also be online soon. So stay tuned, travelers. Whoa, so we have 2 online concerts to look forward to? Yep. Further details will be announced across Genshin Impact's official social media accounts, so be on the lookout for more information. At the end of version 4.3, travelers can also look forward to Không the thấy họ nhắc release gì of đến the anime fourth cả. Genshin Impact character OST album, Yên Stellar bình Moments vãi. Volume 4. Có mấy miếng thịt The album xong rồi will làm feature cả 26 character đống lửa, songs created by the PvP Hoyo nữa, Mix team. bao yên bình. We're finally getting Hợp lý. Alphatham and Wander's OST. Và mông chảy ra ăn ngay. And Farina's song too. Her song All the World's a Stage has already been getting a ton of love. Oh, that's Hết awesome. cứu. Okay, Thế mà well, vẫn hết that's 1 all the tiếng new 11 phút đấy. information we have to share about the update. Ô, đây là So, cái ảnh nữa này. I guess that means it's time for Ảnh the này version của Lai cũng đẹp 4.3 này nghe. special program to come to a close. Hai ảnh đều xuất sắc. Aww. But we haven't even come up with a plan for Mình a vẫn nhớ Chiorya cái boutique line đợt Tết. commercial. Khá đặc Actually, biệt we've đấy. already finished shooting it. You're right. The special program was a pretty Phiên good bản commercial. 4.4 thì chắc là I'm nó sẽ hấp certainly dẫn not hơn going nữa. to forget the name Chiorya Boutique after this. Mà không thấy họ nhắc gì đến Chiori nhỉ? Oh Có my nhắc gosh, không anh we em? really did cover a lot of important information today. For sure.
The most important part is our final Sau word lưng from our Navia có ma sponsor, kìa. Chioria Boutique. I'm just Ê, kidding. đang nhắc kìa. Just kidding, I'm just kidding. Có. I just wanted to let everyone know that I'm so excited to be a part of Genshin Impact, and I cannot wait for all of you to meet Chevres. Có nhắc rồi. Totally. Chắc là mình không để I ý rồi. feel exactly the same. Can't wait to see more Navia in her fighting action. And also, can't wait for little swimming sealies. They are Yes. so cute. So Oh my goodness. cute. Cái phần And I banner think nó giới thiệu the nhanh lắm anh mini em. games are really Đến mình fun. còn thấy chóng mặt We đây get to này. make like a little movie. Yes. Well, I am just so glad that Thấy the three of us Yoimiya were là able thấy to do Tết this hả? special program Chị không together. đúng This lắm. has been so Có much nhầm một fun. người rất cao to nào đó không? And Tại sao lại là all we Yoimiya thấy have Tết? for the Thấy Yoimiya là thấy version thần 4.3 chứ. special program. I hope that everyone's looking forward to Bạn nhầm lẫn với một experiencing người cao all lớn this rồi. exciting new content for themselves. Be sure to check it out when the update goes live. Yeah. Okay, bye. All right, bye guys. See you later. Bye. Navia xinh như tôi chọn công chúa mắt cắt voi. Wow. Đây là cái gì? Collab hả anh em? Museum, bảo tàng. Wow, Dung Ly quốc quả. Trang phục này có phải là trang phục gốc không hay là nó có cái biến tấu gì anh em? Tôi nhớ cầu vai Dung Ly nó đâu có to này đâu. Chỉ nhá hình thế thôi à? Hết rồi anh em à? Rồi vào kiểm tra lại cái code cái. Live này hay đấy chứ. Vẫn rất đầy đủ thông tin. Vẫn vui mà anh em. Không có vùng đất mới thì thế là được rồi. Rồi mình thử check lại code xem có ok không. Về banner thì nó như giống tin đồn thì mình thấy là cũng khá là căng đấy đúng không? Nhiều Raiden thì bảo là chạy nhiều rồi nhưng mà fan rất là đông. Còn đông cũng không kém là ACB. Còn Navia nhân vật mới cũng tăng rất là nóng nữa. Cũng kinh đấy. Khác tài khoản. Đây là cái code thứ 3 mà có người bảo là sai đây đúng không? À, đứng tim của đấy nó báo sai thật thì hơi mệt đấy. Nhưng không, tỉnh lại rồi. Đúng mà. Được rồi anh em ơi. 3 code đều ok, không có nào sai hết. Mọi người nhớ nhập sớm nhé mọi người. Để không có tình huống kỳ cục giải trí nhá. Đùa thôi. Cảm ơn anh em đã xem cái live đặc biệt cùng mình này. Cảm ơn anh em đã để lại bình luận rất là xôm và donate các kiểu nhá. Cảm ơn anh em cầm cái lên. Chúc anh em buổi tối vui vẻ nha. Hẹn gặp lại anh em trong những cái live khác nhá. Mình Ngọc đây.